ảnh ba. Nhà em treo ảnh Bác Hồ, bên trên là một lá cờ đỏ tươi. Ngày ngày bác mỉm mỉm cười, bác nhìn các cháu vui chơi trong nhà. Ngoài sân có mấy con gà, ngoài vườn có mấy quả na chín rồi. Em nghe như bác dạy lời, cháu ơi đừng có chơi bờ đâu xa, trầm sâu quét bác đuổi gà. Thấy tàu bay mỹ nhớ ra thăm ngồi, bác lo bác chuyện trên đời. Ngày ngày bác vẫn tươi cười với em.